xa. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Yêu và ngựa ôm anh khóc đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó.
em biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như thế. Muốn kể bên em tôi mỗi giây lại ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò, làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần nhau
trọng, trong đời anh hứa sẽ không hài lòng. Cấp thông gia hai nhà ta, chân trùng chân qua gặp nhau, bằng lòng anh sáng ngân nguyên bước theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyên trao em đã say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm cả bầu trời để cho em thấy không dời dời. Em
trời, cặp mây xanh năm nay xuống chơi. Anh năm nay ơi buồn thay em tuổi nghi thắng thời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Em coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi này mà em ở đâu anh mang trầu cao qua anh rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thịt cò ra muôn. Thành đôi
em sẽ cố gắng chăm lo bằng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng làm anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh no nhà mình sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩ trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời không có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần đến thứ cao sang, chỉ hạnh phúc hết ta chẳng hạn. Giờ về vui lắm em ơi, một tức lệ canh có rất nhiều nhà.
lắm nhé.